Ồ. Hồi nãy có sợt được cái mấy cái gai của sen không? Ừ, cái gai sen hay lắm á. Rồi giờ đi lại nha. Các bạn clear giùm anh đi để cho anh làm xong việc của anh đi, rồi muốn xuống gì thì xuống. Thì anh đi vô trong chùa là tụi em ở ngoài đây tụi em làm. Rồi 3, 2, 1 bắt đầu đi anh. Ngay giữa. Đi. Cái ao sen này là Coleman nghĩ rằng là diện tích chắc khoảng 20 x 20 hoặc là 20-25 vậy, khoảng 500 m². Thôi bây giờ chúng ta tạm biệt ao sen độc đáo mà Coleman nghĩ rằng là đây là cái ao sen mà có 102, không chỉ ở Việt Nam đâu mà ở cả khu vực Đông Nam Á. Thật sự là vậy đó, mình cũng chưa nghe nói có một cái quốc gia nào ở vùng Đông Nam Á mà có cái lá sen khổng lồ này mà một cách tự nhiên nha. Chứ còn mà mang giống về thì nó lại khác. Cho nên Coleman nghĩ rằng đây là một cái chi tiết vô cùng độc đáo, vô cùng lạ, vô cùng thú vị mà chúng ta có quyền tự hào. Đặc biệt là các cư dân của Đồng Tháp chúng ta có quyền tự hào vì đây có thể nói là một trong những cái thứ mà nó lạ lùng nhất ở châu Á nói, ở Đông Nam Á nói riêng và thậm chí là ở thế giới. Không biết được, đúng không? Lại rơi vô trong cái chùa. Tại vì nếu mà cái đầm sen mà nằm mọc ở bất cứ nơi nào khác thì nó lại là câu chuyện khác. Nhưng nằm mọc trong một cái ao mà ngày xưa tiền thân nó là cái hố bom thì đúng là một chuyện không tưởng. Thôi bây giờ chúng ta gác lại cái câu chuyện về những lá sen khổng lồ để vào gặp gỡ và giao lưu với sư Thích Huệ Từ, một cái nhà sư mà Coleman mới vừa trao đổi ban đầu, mới nói chuyện, mới gặp lần đầu thôi là Coleman đã cảm thấy vô cùng ngưỡng mộ. 80 tuổi mà sư rất là vui vẻ, rất lạc quan, và ở đây sư gần như là cô đơn, một thân một mình thôi. Và Coleman cũng muốn gặp sư và hỏi thêm một cái truyền thuyết nữa. Ở đây có một cái truyền thuyết về hạt thần và quy thần. Hạt thần và quy thần là hai cái linh vật mà chúng ta thường thấy trong các cái câu chuyện hay trong các cái hình ảnh của ở những cái nơi tâm linh, đặc biệt là chùa chiền, đúng không nào? Ủa đi đường nào ta? Đi đường trước hả? Cổng trước hả? Thôi mình đi ra cổng trước. Đây là phía này là phía bên sau. Đó, chúng ta cũng thấy ha, đầy đủ có các phước điền tam bảo, rồi các cái đá, tất cả mọi thứ nó đều rất là đó. Khuôn viên chùa thấy nghèo khổ, nói chung là người ta buôn bán rất, các cái hộ dân đây họ cũng tới, họ buôn bán đó, buôn bán dọc ở đây. Tại vì ở đây thì cũng có khách thập phương đến, du khách cũng có những người đến hành hương rồi cầu nguyện rồi cũng có rất nhiều người. Đó, chỗ này bán cốc, bán đậu đen, bán đủ thứ, rồi luôn bán cả đu đủ, bán mãng cầu sim nữa kìa. Ôi dồi, mãng cầu sim, cá phóng xanh rồi, nãy mua rồi, phóng rồi ạ. Rồi, đó. Đó, mãng cầu sim nhìn cũng hấp dẫn hang, cũng đó. Cái tóm lại là rồi còn có cái bánh tráng luôn kìa. Bánh tráng ở đây còn quầy chuối nữa, có quầy chuối đây nữa. Đó, chút khuôn viên bên ngoài, ngay bên đấy cái hồ nhỏ bên ngoài là cũng đã có sen rồi, mọi người nãy nhìn thấy rồi. Hồi nãy Coleman tưởng là cái ao sen này là ao sen chính, hóa ra không phải, cái ao sen lớn nó nằm phía sau. Đây thì đây cái khuôn viên của ngôi chùa mọi người nhìn thấy rồi đó. Đây có thể chúng ta nhìn bên ngoài nữa. Đó, em đi Hoàng Đèo xíu đó, nhìn chúng ta thấy cái tượng Phật Bà đúng không? Nhang hả? Lát đi, chút xíu mình thắp nhang sao đi. Rồi. Đây cái ngôi chùa này diện tích hôm anh nghĩ chắc cũng khoảng chừng một vài ngàn mét vuông thôi, 2-3 ngàn mét vuông gì à. Mà kiến trúc cũng không có gì đặc biệt luôn, mình có thể nhìn thấy ha. Đó.
Kiến trúc của các nơi đơn giản vô cùng, nó không có cái gì nói mà nói kiến trúc ngôi chùa này không có gì độc đáo, và cũng thật sự so với nhiều ngôi chùa khác là nó quá nhỏ bé. Đúng là kiểu chùa địa phương. Đó, nhưng mà ở đây lại có những cái thứ mà vô cùng độc đáo mà không phải ngôi chùa nào cũng có. Đầu tiên là mình thấy rồi cái lá sen khổng lồ, đúng không? Rồi còn bây giờ còn một cái truyền thuyết nữa mà cũng vô cùng độc đáo về câu chuyện của hạt thần và quy thần. Chắc mọi người nóng lòng muốn nghe rồi. Bây giờ comment đi vào. Ao Liên Trì sen báu. Ồ, cái này gọi là có cái tên đàng hoàng nha. Ao Liên Trì sen báu là sen báu vật á. Thấy đằng kia không? Ồ, coi chừng cá dữ nữa kìa. Đó, có 2 câu thơ nè. Ở trên cùng là 2 câu thơ. Nhìn sen thật thấy đẹp lòng, xin đừng ném đất rách lòng lá sen. Trời ơi, cái câu này mình thấy là nghe đơn giản, nhưng mà bên trong nó là nhiều thứ lắm. Ý nghĩa nó nhiều thứ lắm nha. Cái gì mình nhìn thấy đẹp thì mình đừng có nhẫn tâm mình tàn phá nó. Để lát hỏi sư, chắc là sư sẽ thuộc. Về 8 tuổi là 72 năm sư ở đây. Số tiền mà nó bán 3,1 triệu coi là nhiều tiền lắm. Dạ. Đây, dạ. Đây, bây giờ thì Coleman giả từ ao sen, tạm biệt ao sen, vô đây ngồi trao đổi với lại thầy. Hướng này phải không? Hướng này sáng đúng không? Dạ, quay này, dạ. Thầy, mình quay đây cho mặt sáng đẹp cho đẹp. Dạ, hướng này cho sáng đẹp thầy. Hướng này thầy, thầy đứng với con này. Thầy qua thầy đứng với con này cho nó sáng đẹp. Dạ rồi đó, quay ra đây. Rồi thầy kể con nghe cái ở đây có cái truyền thuyết về hạt quy thần á. Cụ rùa với lại cụ rùa với chim hạt đó, nhưng mà không biết thực hư sao thầy. Thì ngày xưa á, con thấy hình quá trời nè. dạ. Mấy ông hạt với ông Quy á, dạ. hồi đó chỗ này là lùm bụi dữ lắm, cho nên công trường của tỉnh Vĩnh Long mới đúc vũ khí súng đạn ở đây. Dạ. Thành ra hồi đó cái loài này nó ở đây nhiều lắm. Dạ. Nào là trăng rái với trồn, rồi là quy rùa ở đây nhiều lắm. Dạ. Rồi nó vô trong chùa ông sư ông nuôi. Dạ. Là sư ông trước thầy. Dạ. Rồi thầy vô hồi 8 tuổi thì có ông rồi. Dạ. Rồi thầy ở với ông sư ông đó là bác ruột của thầy. Dạ. Mà ông hồi xưa là ông giảng sư hòa thượng đầu đường hồi xưa. Dạ. Rồi thầy còn nhỏ cho ăn á, sư ông sai thầy cho mấy ông này ăn. Dạ. Rồi tới thầy ở đó tới 15 tuổi. Dạ. Thì ông sư ông tịch diệt. Dạ. Qua 16 tuổi là thầy lên tiếp quản trụ trì chùa. Dạ. Rồi mấy ông Quy này đó, rồi tới cái năm mà 64, thầy 64 tuổi á, thì nó ở đâu nó đem là nó bán cái con hạt này. Dạ. Mà con Quy này rất là linh quy. Dạ. Lúc mà Ngụy Quyền á, Dạ. nó nói là thầy ở đây là chứa Việt Cộng này kia nọ, nó kiếm chuyện là nó tính bắt ông Quy nó làm thịt nó nhậu mà. Rồi á, nó mới biểu thầy bây giờ ông ở đây ông nuôi chứa Việt Cộng, bây giờ ông ôm con Quy ông thả ra ngoài đi, mà ông trốn quân dịch nữa. Dạ. Ông thả con Quy ra ngoài đi, nó bò vô chùa thì tôi tha cái mạng ông, còn nếu nó bò trật hướng á là tôi bắn ông, rồi tôi bắn con Quy làm thịt. Rồi nó đem ra nó thả cho bò xuống cái hồ đó. Dạ. Đặng nó liền chế lựu đạn bắt con Quy rồi bắn thôi. Dạ. Con Quy nó khôn thả rồi nó cũng bật nó bò vô. Ồ. Bò vô chùa. Dạ. Rồi thôi nó mới tha cái mạng của tôi. Dạ. Rồi nó vô chùa nó mới xin thề. Dạ. Từ đây sắp về sau con thú mà nó biết tu hành như vậy là món nhậu thích nhất của nó là rùa cua đinh càng đước, nó sẽ tha, nó không có ăn thịt nữa. Dạ. Mà nó trối lại đời con đời cháu nó. Dạ. Mà yêu cầu Việt Cộng đừng bắn nó chết, đổi ra ngoài chợ thì nó sẽ đăng báo. Dạ. Rồi đăng báo xong rồi nó cạo qua đầu nó tìm đường chuông mỏ. Dạ. Thằng đó tên là Mười Phu, trung đội trưởng. 10 phu hả? Dạ, trung trưởng. Dạ. Rồi tới cái 7 bữa tiếp thu. Dạ. Rồi cái năm mà thầy 64 tuổi nó đem lại nó bán cái con hạt này.
Là cũng ông đó mang lại cho thầy? Không có, cái dân người khác ở dân đâu nè? bán đem lại nó bán, mà cái chùa thầy thì nghèo dột nát hết trơn rồi, thầy tích lũy số tiền được 3 triệu mốt, thầy tính để lợp lại cái chùa. Năm mấy thầy nhớ không? Năm mấy? Năm thầy sống năm 64 này 80 rồi. Cách đây 16 năm. Rồi thầy tính thầy lợp lại cái chùa. Cái nó đem bán con hạt, cái cân nặng 12 kg, cánh nó kéo ra 2 thước. Tôi hỏi mày có bớt không? Là không, giờ tôi bán ông 3 triệu mốt. Túi tiền thầy cũng có 3 triệu mốt. Thầy nói thằng này ở đâu mà nó biết cái túi tiền tôi ta? Móc ra đây nè, mày đếm đi, đủ rồi tao mua con hạt. Cho nó mở ra là trời ơi, tiền của cha hui móc có trời vậy. Tao là móc biết gì mày đếm đủ thôi. Tao chắc lót lâu lắm đó. Mà giờ tao nói thiệt mày, tao thấy con hạt này tao thương cho tao mở dây mà tao thả bay cái dù rồi cái chùa tao nó dột tiền liên tục. Làm sao có tiền mà dội lại. Mà thầy nhớ nghĩ Đức Phật á, ông không có cần chùa chiền gì cả, mà ông cần cái từ bi. Mà nếu mình không mua con hạt này nó mắc nạn, mình không mua mà thả thì trái ý Phật. Thành ra thôi nghĩ về thả rồi cắt dây thả thì nó bay, mà nó không bay, nó đứng rồi nó dọn thấy con Quy cái nó chạy theo con Quy. Rồi thấy thầy mặc cái bộ đồ cà sa này vô á, thầy đi đằng trước thì con Quy bò theo, con hạt nó chạy theo. Thầy ngồi xuống tịnh là nó giỡn nó này nhảy lên đây, con Quy nó hầu đây. Rồi á thầy ngồi thầy tịnh, trời nắng á thì con Quy nó lại, con hạt nó nhảy lên, nó đứng lên nó hầu nè. Thầy ngồi, năm đó thầy 64 tuổi nha. Rồi á lại đây để thầy ngồi thầy tịnh, thì nó đứng lên cũng như vậy. Cái ông trời ông quất cơn mưa, cái chùa dột ướt đầu thầy, cái nó bật cánh nó che. Nó con thú mà rất khôn, đáng lẽ thả là nó đi phải chi thầy tập nó từ nhỏ tới lớn đâu. Nó bật nó che thầy. Là lúc này bữa đó trời mưa đó. Trời mưa nó bật cánh che, còn ngày thường đứng nó hầu vậy. Rồi thầy mới nói kinh Kim Cang nói có hình tướng đều là giả dối, nó bị hoại diệt. Mà giờ không mấy khi như vậy, giờ thầy muốn chụp ông ít bô hình để lại làm kỷ niệm. Ông bay xuống lá sen nhẹ nhẹ để cái móng chân bén nó đụng cái lá sen. Ông mới bay xuống đứng đàng hoàng rồi thầy thấy không có đụng lá sen, thầy biểu quạ cánh chụp hơn thì ông nghe lời ông quạ cánh này. Rồi thầy nói quạ cánh không đẹp, quạ cánh há miệng mới đẹp. Rồi nó quạ cánh nó há miệng. Thầy nói vậy chưa đẹp, ở trên bay xuống mới đẹp. Rồi nghe lời luôn. Mà cái hình này chụp rất khó, điện bay giọt lại cái cầu á, ông đáp xuống chụp sao được. Thầy biểu 3 lần thầy chụp không được. Thầy nói bây giờ ông không thấy sao tôi chụp không có được. Ông trở lại, ông đứng lên cái băng lại đi. Ông bay lại cây cầu này á, là cái hồ mình sao đó. Ông quả cái cánh ông lừng lên hoài như vậy nè, tôi chụp mới được. Chừng nào cái tay tôi đập xuống cái cầu, ông hãy đáp xuống. Chứ ông tọt xuống làm sao tôi chụp kẹp. Mà cái đợt sau là tội nghiệp. Hoài không có đáp xuống. Tới chừng chụp được cái hình rồi cái tay tôi đập xuống cái cầu là ông mới bước xuống. Thành ra cái gì nói ông cũng nghe hết. Mà có cái ăn không nghe. Mỗi một ngày phải ăn 1 kg cá sống ăn, mà cá chết không ăn, đậu hũ chiên đưa nhã trà bỏ. Mình cũng cố gắng để mà huấn luyện ổng. Ở 20 ngày ăn cho mày 20 kg cá. Cái giới sát sanh là đứng đầu của lực hình của nhà Phật. Mà nếu mày ăn 20 kg cá là làm sao Tây Phương được về Tây Ninh với Gò Dầu. Mà về Gò Dầu rồi phải đi Quốc Hồng Đơ mới tới Tây Ninh, chứ không phải được không mà đi tới Tây Ninh đâu. Bị sát sanh tới 20 kg cá nè. Rồi thầy nó mới nói với nó bây giờ á, cái số tiền tôi bỏ ra chuột mạng ông, mà 20 ngày này đó ông hầu hạ tôi thì thôi què, phải chi mà ông ăn chay thì ông ở đi với tôi. Còn ông ăn như vậy thôi, tôi mua cá cho ông ăn gọng hầu tôi rồi đi, 2 thằng đều tội hết. Bây giờ tôi cho cái sâu chuỗi này nè, ông bay về trời đi. Bay đi đâu đi? Ông đừng ở hầu tôi nữa, còn cái số tiền chuột mạng ông hầu hạ tôi 20 ngày què, không ai nợ ai. Cho ông sâu chuỗi máng vô, giọt bay lên mà chưa chịu đi, bay 3 vòng mà la dữ lắm, cái sâu chuỗi con lòng thông. Rồi không biết mà buồn hay vô không biết, rồi tôi phát cái tay rồi ông bay đi luôn. Bay đi luôn rồi không ngờ cái ông Quy này tiền trả với nhau, thích với nhau thì sao không biết. Cuối cùng này đi rồi ông này rầu ông không ăn. Lúc sống mà em bé cho ông ăn nè, em bé này đút chuối cho ông ăn. Rồi ông này bay đi rồi cái ông này ổng rầu ổng không ăn nữa, 1 tháng rưỡi ông chết luôn. Chết mà ông đứng chết luôn.
Trong ông này về em không về, bà đi luôn, ông này rầu đi chết. Dạ. Rồi chết cái khác xác khô mới thờ trong cái lồng kiến bà đó. Đó, bà Ồ, kiến trong bà. cái lồng kiến dạ. Rồi còn tới mấy ông này thì mấy ông này á cũng cùng chung với ổng, mà rồi mấy ông này á thì không có thân thiện với ông Hạt. Ông này á là năm nay là một tính ra hôm đó là bên kiểm lâm coi là nó nói ổng là 126 năm tước cái móng coi. Ồ, 126 năm cụ rùa này hả? Cụ rùa này. Dạ. Còn cái cụ đằng kia thì 105 tuổi. Đó, nằm vậy đó. Mà không phải mà yên nữa nha. 5 giờ chiều là đem thả dưới hồ. Bên kia còn 16 ông nữa, hay là 18 ông đặng. Ồ. Thập bát La Hán. Ông đó là lớn nhất trong nhóm. Rồi cho 5 giờ chiều bồng đem thả xuống cái hồ. Tắm rửa nước rải ra muỗng cho ăn. Dạ. Rồi ỉa đá trong hồ dơ giấy, sáng làm vệ sinh ổng xong 6 giờ rưỡi sáng bồng lật ngửa lên xi đá ỉa. Dạ. Dạ. Đá ỉa thẳng chỗ chất lượng đàng hoàng, bồng đi rửa đất. Dạ. Rồi xong mới bồng vô thềm chùa, để trên thềm chùa. Dạ. Mới nói với ông ăn rau muống càng ngày càng lớn càng nặng, tôi càng ngày càng già càng yếu, năm nay tôi 80 tuổi rồi. Dạ. Tôi bưng ông có ngày tôi đứt chỉ máu, tôi đột quỵ tôi chết. Rồi ông sa ở lại. Dạ. Tôi quá trời mệt thở thác lát rồi, thôi các cha là mời ông bò vô chùa giùm đi. Dạ. Rồi bắt đầu đó tự động bò vô và nằm rải hát đây. Người ta muốn chụp hình, người ta ôm lại, người ta để chụp lên cho chụp. 18 ông 18 ông trong khuôn viên chùa mình đó hả? Không, bây giờ còn nhốt bên hồ bên nó 16 ông bệnh. À. Ăn rau muống. Rồi cứ tới lúc nào ấy thì bò vô. Một ngày một đêm 18 ông ăn khiêm tốn là ăn 15 kg rau muống. Mà ký rau muống coi này mắc, nước ngập rau muống chết hết, ta bán mắc. 100 bán, người ta bán là 100, bán 10.000. Dạ. 1 kg, có khi 15.000. Nhà cho ông ăn một ngày ăn khiêm tốn là 15 kg, 18 ông. Mà cái chuyện ăn uống thì ta cũng cho tiền ổng, ăn thì cũng không hết, mà cái tiền chuột mạng không đủ, vì mấy thằng đạo chích nó canh me. Mà nắng quá ba kiện héo, cái không có ai coi chừng, cái thầy mới đi tứ vô đình nó canh me, nó đem cái bao vô nó hốt ổng mới bỏ vô bao. Bỏ vô bao cái bắt đầu ôm ra xe chạy mất. 10 bữa điện lại ông Quy ông bò lạc, chứ ông chuột không. Ông không chuột tôi bán chỗ khác. dạ. Rồi hỏi mày cho chuột nhiêu? 3 triệu. Rồi ôm lại chung tiền 3 lần 9 triệu. Dạ. Rồi thầy nói cái quấy cái lỗi này cũng tại tao. Hỏi sao tại ông? Tao thương ổng, tao nuôi ổng, mày mới gây nghiệp này. Chứ tao không nuôi ổng mày lấy gì mày gây nghiệp. Tôi về xài hết tiền lại làm nữa đi con. Thầy chung cho. Như vậy thôi chứ sao giờ. Rồi nó ông nói gì kỳ vậy? Tôi chích điện mà ruộng tôi gặp rồi tôi bắt kêu ông chuột, ông không chuột thì tôi bán người khác. Ông nói vậy, còn mày mấy thằng bay đừng có gian manh. Camera tao quay nè, cần cái hình của mày không? Tao rửa tao đem ra, tao để kia rồi, bắt nó tông ra nó chạy, mấy bà rồi bắt lại, mấy bà bán chặn bắt lại, thôi tha nó đi, cho nó đi. Rồi mấy ông bận đồ xanh này là ông bắt nó đi, công an gần đây ông giải qua bệnh thôi bịch tụi bay, tha tao đi. Mấy chú ở đâu? Là con là công an ở Thủ Đức nè. Thôi Thủ Đức mấy con về trển đi, chứ đây bắt nó rồi. Ở đây bây giờ nó là đạo chích hai lúa nó chưa biết, camera quay dính nó. Chứ tụi bay bắt nó mà đưa vô trường giáo dưỡng nó học đại ca nó xong nó thả nó về, nó thử việc tao camera quay không dính nè. Nó thử việc tao chết luôn á. Nó thử việc tao. Tha đi. Vô xong nó ra nó đi xin việc đó. Nó học đại ca rồi nó xong rồi dạy nó vô nó mới thử việc mình. Chứ thầy chùa này nó làm vậy, vợ con tôi đói tôi khổ, tôi bị ghẻ ngứa rồi này kia, về nó thử việc. Lúc đó camera quay hết dính rồi, nó có học khóa rồi. Thôi. Thầy ông Quy là ông Quy là năm nào ở với thầy bao nhiêu năm thầy? Ông vào chùa 1948. Ông Quy đó 70 năm. Ông vào chùa 1948. Dạ, ông Quy này phải không thầy? Ông Quy này là 1948. Là lúc đó là thầy như cũng mới có 11, 12 tuổi. Mà cái chùa này có đời vua Thiệu Trị 1847. Năm nay 100 mấy chục năm rồi. Nói không coi gì bằng chứng đây nè. Mấy con quay cái này nè, cái này mới đồ cổ nè. Qua 3 đời. Một đời ông sư ông, rồi đời ông sư chú, rồi đời ông sư bác, rồi tới thầy mổ cái bản này mỗi ngày có 3 hội mà lũng luôn nè. Mổ gì thầy? Mỗi ngày công phu á, gõ cốc á. Gõ
ba hồi. Tập á hả? Không có gõ công phu dạ. hiệu lệnh gõ ba hồi đó. Mà nó lũng này mấy con đi cả ngàn cái chùa chưa có chùa nào mà mổ lũng cái bản này chứ. Rồi cái bà đem xuống bà thay cho thôi bà nội ơi, cái này mà đâu có được. Cái này làm cái thớt sắt ra rau anh cãi. Cái này nè, rồi nó đòi, nó lại đưa cho thầy 10 triệu. Thầy mua inox đi. Dạ. Thầy làm cái giá này lại, thôi đi cha nội. Inox cái gì? Hồi xưa cái gì tao chấp giá cho nó còn nguyên vẹn đi. Cho nó còn 1-2 cái cũ kỹ. Chứ hồi đó hết rồi. Còn mấy cái giá này đó. Dạ. Bởi vậy cho nên cái chùa của mình á, mấy con quay mấy cái chỗ đẹp, ở chỗ không đẹp, không quay này lại, đây quay đây nè. Chỗ này không đẹp nè. Cái này à, nó sắp nè, nó Dạ. sắp giờ hu rồi nè. Dạ, nứt hết rồi, nứt rồi. Mấy cái chỗ này đó. Mà giờ thầy già rồi, 80 rồi. Dạ. Chắc có lẽ cái chùa chưa sập đâu. Thầy đi trước, không sập đâu. Còn bây giờ mấy cái chùa mấy thầy người ta có thể ở cả 100 năm mà mấy ông đập bỏ mấy cất lại lầu đài gì không. Còn mình thôi, sao mình sống cũng được. Dạ. Hồi đó chiến tranh vậy mình còn sống được, không chừng bây giờ. Dạ. Thì thấy ra cũng vui vẻ. Khi mình ọp ẹp ở quê như vậy, Dạ. mà mấy con lại này thăm thầy rồi quay này kia nọ. Dạ. Bây giờ á, thì nói nào cho ngay, dân ở chợ thành thị mình thích cái cảnh thôn quê. Về đây mình thấy cũng mát mẻ cây cối rồi, chứ đi đâu thấy cũng bê tông này kia nó làm riết rồi thấy ra nó cũng không hay lắm, phải không? Dạ. Rồi giờ vậy là mấy con cũng có cái công Dạ. đến đây quay. quý vị. Ra đây cũng chúc sức khỏe cho mấy con. Dạ. Thì, mạnh khỏe hết rồi mấy con nữa rồi làm việc cho nó, đâu cho nó đúng đấy rồi để mà kết quả tốt cho mấy con. Dạ. Cảm ơn thầy. Cho nên mình lựa cái việc để mình làm. Cái việc đáng nói thì nói, việc không nói thì làm thôi. Thích trí huệ. Thích huệ từ. Thích huệ từ. Mấy con. Thích huệ gì? Thích huệ từ. Quý vị và các bạn thân mến, thật sự thì hôm nay Colorman đến đây là cũng là thật sự là cũng hiếu kỳ, cũng giống như những người khác thôi, cũng giống như tất cả các bạn đến đây để xem cái lá sen khổng lồ nó lạ như thế nào. Nhưng mà trên đường đi thì lại tìm hiểu thông tin thì mới biết là ở đây có những cái truyền thuyết về thần hạt và thần quy. Câu chuyện giữa thần hạt và thần quy như thế nào thì chúng ta cũng đã nghe thầy Thích Huệ Từ kể hết rồi. Nhưng mà cái điều mà làm cho Colorman cảm nhận được là thật sự là cái ngôi chùa này nó có nhiều thứ đặc biệt lắm, và thực sự là nó nếu như chúng ta cùng chung tay với nhau để giúp thầy. Thật ra thầy cũng 80 như thầy nói, có thể là thầy sẽ đi sớm hơn trước khi cái chùa sập. Thì Colorman cũng mong rằng là đầu tiên là Colorman trước với một số bạn bè, rồi nếu mà các nhà hảo tâm chúng ta coi được cái clip này á thì chúng ta cố gắng chung tay với Colorman và nói chung chung tay với thầy Thích Huệ Từ để lưu giữ một cái di tích, một cái di sản văn mà Colorman nghĩ rằng nó rất là văn hóa và nó rất là độc lạ. Không chỉ là cái ao sen bên kia nhưng mà nó còn là cả một cái gì đó mà Colorman nghĩ rằng rất tâm linh. Cái ngôi chùa này rất là thiêng bởi vì có những cái linh vật như thế mà thiêng như thế, và Colorman nghĩ rằng là thầy kể là thật sự là Colorman cảm nhận được tất cả những thứ đó là có thật. Đương nhiên mình không có quảng bá cho những cái chuyện mê tín dị đoan, nhưng mà có những cái sự việc nó diễn ra mà không bao giờ mình giải thích được đâu. Và mình cũng đã chứng kiến đó, nhìn thấy hết. Một chút xíu nữa kết thúc thì Colorman sẽ mời mọi người thầy cùng với thầy đi vào mình xem cái không phải là 16 gì mà cái đúng rồi, cái di thể. Mình dùng cái từ giống như là giống như một con người vậy, trên cả con người, di thể của thần quy mà thì, vẫn còn ở đây. Trong đó cái lời Phật có nói, Dạ. kim cang bất hoại thân. Dạ. Nếu cái loài nào nó tu thì nó giữ được cái kim thân đó. Như loài khủng long cũng vậy, con nào nó tu thì nó quá thịt, Dạ. còn không tu nó còn lại bộ xương. Dạ. Còn cái này cũng vậy, bây giờ nó tu, Dạ. thành ra cái xác Dạ. nó còn. Chứ mình ở đây quê hay lúa không, mình đâu biết thuốc men đồng ướp. Dạ. Dạ. Nó tự đó nó khô thôi. Nào mời quý vị và các bạn cùng Colorman đi theo nha. Chúng ta kim cang bất hoại thân. Còn cái sen của mình là quả diệm quá hồng liên, trong lửa đỏ quá sen hồng. Ồ. Bởi vì bơm nó bỏ cái hút bơm, trừ trong lửa đạn mà. Hỏa diệm hóa hồng liên ha. Trong lửa đỏ quá sen hồng. Dạ. Nó còn đây là trong khi mà thập chùa rồi đệ tử của thầy Hỏa nó nóng diệm. ruột, nó ở tu với thầy 3-4 thằng. Rồi sau này bơm nó bỏ chùa chiền thầy bị học máu trời Phật vậy, nó bỏ
dàn áo tràng lại, nó không tu nữa, nó ra nó để đánh đuổi Mỹ ra khỏi đất nước, rồi nó còn sống, nó trở về nó tu với thầy. Thành ra 34 đứa Là đệ tử của thầy á. rồi thầy nói thôi con ơi, thù oán trả chừng nào cho dứt. Thôi mấy con có đi á, mình giết gà giết vịt không giết mà giờ đi giết người, sao mấy con đi vô quân y của tỉnh để cứu người. Dạ. Nói cái đó để đàn bà làm, nó cãi thầy. Nó đăng ký chủ lực quân bộ đội miền cơ động tỉnh. Dạ. Còn như đi vô kích toàn cuộc chiến 34 thằng, tổ quốc ghi công 2 cuộc kháng chiến Pháp và Mỹ. Dạ. Anh dũng hy sinh. Dạ. 34 đứa chết hết. Rồi còn lúc đó là bị thầy học máu, lỗ tai ra máu, nó mới nóng ruột, nó mới làm như vậy. Dạ. Rồi thầy có nói mấy con cãi thầy, mình lấy nước sạch giặt đồ sạch nó mới sạch, chứ lấy nước dơ mà giặt đồ dơ bao giờ sạch. Cái thù oán biết chừng rồi hết mà nó cãi thầy. Làm ra thôi, nói, hy sinh vì đất nước vì tổ quốc thì thôi, còn cái này là ông thần quy. Dạ. Thầy nói nãy giờ đó, kim cang bất hoại thân. Cũng chết rồi mà cũng hiên ngang, thà là chết đứng hơn sống quỳ. Dạ. Đứng chết chứ không có quỳ mà để sống. Cũng là một anh dũng theo mấy anh liệt sĩ này thôi. Dạ. Năm 1948, 70 năm. Trên cái mai kìa, trên cái mai có cái... Nhìn đói, chịu nhìn đói cũng cả tháng rưỡi ông không ăn. Mình lấy bên góc này Cái nè. đi đồng rồng, ông trong người bạn về nó không về. Phước Kiển Tự nè. Ủa thầy, cái chữ trên mai của cái chữ đó là cụ Quy chùa Phước Kiển, xã Hòa Tân, vào chùa 1948. là xưa thầy khắc lên đó luôn hả thầy? Dạ. Đó. Phước Kiển Tự, xã Hòa Tân, vào chùa năm 1948, tức là thầy khắc lên đó để ghi nhớ nó. Ủa hóa thạch luôn ta, ghê người ta. Còn cái cổng chùa mình để á, Dạ. 1962 là mình làm cái cổng chùa. Dạ. Chứ còn cái chùa của mình nó có đời vua Thiệu Trị 1847. 1847 là đã có rồi, còn cái cổng chùa là 1962. Hồi nãy con vô con thấy cái cổng chùa để 1962, con mới nói ủa tại sao mà cái chùa mình là từ thậm chí thời vua Thiệu Trị thời trước luôn, mà là cuối cùng lại không, lại năm 1962 thì hóa ra là cái cổng. Dạ. Mà nó cũng kẹt, vì cái chùa này là Phước Kiển Tự. Rồi bơm bỏ 3 cái sen này mọc lên, dân gian đặt lại là chùa Lá Sen. Thành ra ta chạy ngang thấy Phước Kiển Tự chạy luôn, ta đâu phải chùa Lá Sen ghé. Dạ. Khúc mà ta không biết cái tên đó. Khúc sợ lại. Ao Liên Trì kìa. Ủa cái tầng nó tên Liên Trì là thầy đặt sao? Ao Liên Trì sen báo. Dạ, Ao Liên Trì sen báo là tên đó thầy đặt luôn. Nhìn sen thật thấy đẹp lòng, xin đừng ném đất rách lòng lá sen. Mà nó chọi đất hoài. Có mấy câu dưới nữa là câu gì thầy? Có mấy câu bên dưới nữa, câu thơ. Ngoài đó mà con không thấy được, xa quá con. Nhiều hồi nữa lại quay. Dạ. Rồi. Thôi vậy là mấy con vậy là cũng xong việc hết phải không? Dạ, con xong việc rồi, dạ con thắp nhang cái là con dạ. Rồi. Dạ, Rồi con đem để đây rồi, dạ. cô ra đốt con. Dạ. Đó là ủng hộ cho mấy đứa nhỏ. Có tiền nó đỡ tiền nó học. Không có bao giờ không thành ra nó làm cho nó sống. Thôi cứ bớt con đóng thôi. Rồi. Được rồi, thôi. Conman xin chào tạm biệt quý vị và các bạn. Như vậy thì chúng ta sẽ có 2 cái video để tìm hiểu về lịch sử của ngôi chùa Phước Kiển Tự, có từ thời vua Thiệu Trị, rất là đặc biệt. Bây giờ Conman xin chào tạm biệt mọi người nha. Hôm nay Conman cảm nhận được rất nhiều điều rất là độc đáo, vô cùng thú vị, và nó có một cái gì đó trên cả cái tầm hiểu biết của mình. Và Conman muốn chia sẻ với mọi người thông qua cái 2 video này. Và rồi, còn con quay á, con lại đây quay ông này nè. Rồi, anh Vũ Điền. Quay ông này em. chính xác nè. dạ. Con quay ông này chính xác nè, lại quay đây nè, ông này nè. Dạ. Thầy chỉ cho coi. Đó, bây giờ đó. Đúng đúng để làm gì? Hơn vua để làm gì? Ổng á, đừng động ổng. Dạ. Để thầy nói. Ổng nằm á, đáng lẽ ổng bò, ổng úp cái chân lại. Ổng nằm, ổng nhắm con mắt lại, ổng lật 2 cái bàn tay lên. Nhắm con mắt rồi 2 bàn tay, tay trắng quần, trắng tay.
Giả tràng xe cát đó, ông nhắm con mắt lại, con thấy là hai bàn tay ra không? Dạ. Đó. Cho nên con người mình tranh đua hơn thua, quy quyền thế lực cuối cùng rồi, nhắm con mắt rồi, cũng hai cái tay trắng quần trắng tay đó. Đó. Con thấy không, đây nè, là cái bàn tay này ha. Dạ. Bò thì úp lại mà ông nhắm con mắt lại đây, móng đậm được nữa không? Hay quá thầy ơi. Đó, Dạ. nhắm con mắt, tay trắng quần trắng tay, hơn thua mà làm dù là gì, tranh đua để làm gì, thắng để làm gì, mà thua để làm cái gì, rồi cũng không. Rồi xong kia các cụ trở về các cụ, rồi mình cũng thành tro tàn, đất cát Quay một vòng hết đốt luôn. thiêu. Đúng rồi, kết thúc cái chỗ đó đó. Đúng rồi. Chưa gì thì để anh tắt ngang. Cái này nào anh Điện? Anh mới xuống, Ở chấm lần.